Rồi, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì video hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là cách tải TikTok Trung Quốc và điện thoại iPhone nhé. Thì bây giờ nó đang gặp một cái lỗi là khi chúng ta chuyển vùng sang cái ID Apple của Trung Quốc rồi, nhưng mà khi chúng ta tải vào nó gặp lỗi như thế này này. Đó, sau khi các bạn ấn tải vào thì nó sẽ báo lỗi này nhé. Đó, các bạn ấn OK vẫn không được này. Nếu mà các bạn nào để cái giao diện tiếng Trung Quốc ấy, thì nó sẽ hiện một cái bảng tiếng Trung Quốc y như vậy á. Thì nó đang gặp một cái lỗi. Đấy, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách khắc phục cái lỗi này để cho các bạn tải được về nhé. Thì nhớ các bạn phải xem hết video, đừng tua video nha. Thì đầu tiên các bạn phải chuyển cái ID Apple Việt Nam mình sang Trung Quốc. Thì các bạn phải để cái giao diện ngôn ngữ máy của các bạn là tiếng Anh thì chúng ta dễ làm nhé. Thì mình đã chuyển sang tiếng Anh rồi. Nếu các bạn nào chưa chuyển thì các bạn vào phần cài đặt. Đó, các bạn ở phần cài đặt chung, các bạn kéo xuống đây, ngôn ngữ nhé, các bạn nhấp vào đây thì các bạn sẽ chọn Elix là tiếng Anh. Rồi sau khi mình đã chuyển sang tiếng Anh rồi thì các bạn sẽ ấn vào phần App Store này, ấn vào Avatar. Rồi các bạn sẽ nhấp vào cái địa chỉ ID của mình nhá. Rồi các bạn ấn vào dòng thứ hai. Nhấp tiếp vào đây. Ok. Rồi mình sẽ tìm đến China Trung Quốc đại lục. Đó, các bạn nhấp vô đây. Ok. Rồi các bạn sẽ ấn vào đồng ý Aget này. Ok tiếp. Rồi các bạn chờ trong giây lát. Ok, các bạn sẽ ấn vào chữ Nole không nhá. Rồi bây giờ nó xuất hiện cho các bạn là các bạn phải nhập cái địa chỉ, tên đường, tên thành phố, mã barcode và số điện thoại. Thì ngay dòng đầu tiên các bạn nhấp vào đây. Các bạn sẽ đánh cho mình chữ A, B, C. Rồi dòng thứ hai là các bạn sẽ ấn X, Y, Z. Dòng thứ ba này các bạn bỏ nha. Và dòng thứ tư là rất quan trọng, tức là cái mã barcode này, tức là cái ID ở bên Trung Quốc, nói nôm na nó cũng như là cái mã vùng bên Việt Nam mình ấy, bưu điện đó. Thì các bạn sẽ nhập cho mình 100.000. 1 2 3 4 5 số 0. Đấy, nhớ là các bạn phải nhập đúng chỗ này, rất quan trọng này. Rồi tiếp theo là dòng thứ 6 này, các bạn sẽ nhập cho mình là A, B, C. Dòng tiếp theo các bạn sẽ nhấp vào đây. Thì các bạn chọn một cái địa danh ở bên Trung Quốc này. Đó, rất nhiều địa danh này. Thì cái barcode 100.000 này đấy, thì nó là ở cái địa danh là Penning này. Đó, hình như là Bắc Kinh đó. Các bạn hãy nhấp vào đây nhé, để cho nó copy lên này. Ok. Tiếp đó là chúng ta sẽ nhấp vào số điện thoại nè. Mã vùng ở Trung Quốc là 86. Các bạn gọi chữ 86. Còn 11 số còn lại các bạn sẽ nhập ngẫu nhiên nhé. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ok. Sau khi mình đã điền đầy đủ các thông tin thì các bạn nhìn thấy trên cái chữ lệch này nó phải hiện màu xanh nè. Đó, nếu mà không hiện màu xanh thì các bạn phải kiểm tra lại nhá. Rồi các bạn sẽ ấn vào lệch. Rồi chúng ta chỉ việc chờ thôi nhé. Rồi sau lệch xong thì nó phải hiện chữ đôn này. Nếu mà nó không hiện chữ đôn này thì các bạn có chuyển sang được Trung Quốc thì chúng ta tải và nó vẫn báo lỗi nha. Các bạn sẽ ấn vào chữ đôn này. Rồi thì bây giờ máy của chúng ta nó hoàn toàn nó chuyển sang là Anh Trung Quốc nhá, tuyển tiếng Tàu hết nha các bạn nha. Đó, tuyển tiếng Tàu hết này. Rồi tiếp theo đó mình sẽ ấn vào thanh tìm kiếm này. Và các bạn search cho mình chữ TikTok. Đó, ngay dòng đầu tiên này. Ok. Đó, thì đây là cái app TikTok của bên Trung Quốc này. Đó, mình phải kéo xuống bên dưới xem có chữ gì nữa. Nó có hai app này, nó có hai app TikTok này.
Rồi mình sẽ tải luôn cái hai cái app này về xem nó có cái gì nhá. Rồi đây là cái app TikTok mà mình đã từng tải về rồi, thì nó sẽ xuất hiện cái đám mây như thế này. Mình sẽ ấn vào mình tải này. Nó rất ok nha, nó không báo lỗi nha. Và mình sẽ tải cái app thứ hai cũng là cái TikTok này. Đó, mình sẽ ấn vào chữ get này, là app này là lần đầu tiên tải này. Mình nhấp vào đây này. Ok thì nó sẽ bắt mình nhập đấy, mật khẩu ID iCloud chúng ta vào, các bạn dí vân tay chúng ta vào. Đôn xong nhá. Thì bây giờ các bạn chỉ việc ngồi chờ. Đó, ngồi chờ cho nó tải về này. Thì các bạn xem là các bạn nhớ là không được tua nhá. Các bạn phải làm y như mình, sai một chữ là hỏng luôn nhá. Thì các bạn rất mất thời gian. Nếu các bạn tải được, hãy để comment xuống cho mình ở bên dưới phần bình luận ha. Ok, hơi lâu nhưng mà không sao, mình tải rồi mình chờ đợi là hạnh phúc các bạn ạ. Đó, cái này cũng cần xong rồi nhá. Đấy, nó có hai cái app này. Đấy, để mình khám phá xem mà nó có những cái gì mà nó lại có tới cái hai cái app TikTok của Trung Quốc cơ. Đó, một cái xong rồi nhá. Hai cái đều xong rồi. Các bạn quay ra phía ngoài. Đấy, kéo ra phần trang chủ. Rồi, một cái app TikTok này. Mình sẽ giảm âm thanh đi nhá. Không nó lại đánh bản quyền. Đó, ấn vào đây. Đến cái app thứ hai này, mình sẽ nhấp vào đây xem nó có gì nhá. Nó y hệt nhau à? Ok, đồng ý. 头发上去和上次我 Nó nói chung hai cái app này nó như nhau các bạn nhá. Đấy, các bạn muốn tải cái nào thì các bạn tải cả hai cũng được nhá. Rồi sau khi mình đã tải về rồi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn quay trở lại Việt Nam. Đấy, từ Trung Quốc ngược lại Việt Nam. Các bạn sẽ vào App Store này. Các bạn thoát ra. Đó, vào Avatar. Vào địa chỉ ID của chúng ta này. Rồi, phần thứ hai là con truy. Rồi, nhấp tiếp vào đây nhá. Thì đây nó sẽ, các bạn sẽ chọn Việt Nam này. Thì nhớ là các bạn phải chọn ngôn ngữ của bạn sang tiếng Anh. Thì mình mới tìm mới dễ nha. Các bạn mà để tiếng Việt nha, thì tí nữa những cái chỗ này nó có bạn nó là tiếng Trung Quốc thì các bạn sẽ không mò đâu nhá. Mình là không biết tiếng Trung Quốc là mình phải chơi tiếng Anh thôi nha. Rồi ấn vào Việt Nam này. Và tôi đồng ý. Aget. Rồi các bạn đợi này. Rồi thì các bạn sẽ cũng ấn vào Nole này, không này. Tên đường ABC. XYZ. Các bạn phải cài đặt lại nha, không nào mình chuyển vào là mình không tải đâu nhá. Rồi các bạn sẽ ấn chữ Bắc Linh. Các bạn là Bắc Linh thì các bạn ấn là Bắc Linh, mà các bạn là Hà Nội các bạn ấn Hà Nội. Passcode là 10.000. Việt Nam mình là 10.000 nhá, 4 số 0 thôi nhá. Rồi đến số điện thoại là 84. Và số điện thoại của mình này, các bạn bỏ số 0 thôi nhá. 393 đâu 393 897 383. Rồi các bạn ấn like.
sau các bạn ấn back này, ấn đôn. Ok, thì bây giờ cái giao diện của Việt Nam nó đã trở về nha. Mình thử tải xem có được không ha. Đó, tải bình thường nha. Ok. Rồi, thì video hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn là cách tải cái app TikTok Trung Quốc của chúng ta mà không bị lỗi. Nếu các bạn tải được, hãy để lại comment ở phần bình luận cho mình nhé. Mình xin chúc tất cả các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại và các bạn vào video lần sau.